Hello everyone, my name is Matter and I'm an 8-year-old boy. We also have our lovely mom, my lovely mom named Mai, and she is gonna translate our English speaking. So now let's start. Today's topic is advantages of technology in education. Looking back over the last 100 years, introducing technology into the classroom has been a blessing for young students and teachers. In other words, with the sudden introduction of a wide range of devices and the internet, students got the opportunity to make the learning process much easier and more interesting. Key benefits of technology in education include. Okay, thank you for reading the first paragraph, and then it's my turn to translate into Vietnamese and provide you with some useful expression and words. We have the word blessing, that means ưu điểm. A wide range of, có nghĩa là nhiều, and we should have two new words. I translate into Vietnamese, right? Ưu điểm của công nghệ trong giáo dục. Nhìn lại hơn 100 năm qua, việc đưa công nghệ vào lớp học là một điều may mắn chỉ dành cho các học sinh trẻ tuổi và các giáo viên. Nói cách khác, với sự ra đời của nhiều loại thiết bị và Internet, sinh viên có cơ hội làm cho quá trình học tập trở nên dễ dàng và thú vị hơn nhiều. Những lợi ích chính của công nghệ trong giáo dục bao gồm provides a better interactive experience during the learning and teaching process. With the introduction of mobile phones, tablets, and computers, students are now able to do something they should have been able to do long ago, to learn actively and productively. For the first time, students can access a subject or teaching unit with enthusiasm thanks to applications, videos, simulations, and digital books that make the learning process much more engaging. Moreover, having the opportunity to dig deeper into an area that interests them allows them to potentially recognize their interests and talents, and maybe even their future profession. Okay. Yeah. So what does it mean? Interactive experience. That means trải nghiệm tương tác. The adverb productivity. That means hiệu quả hay là có tính năng suất cao. Simulation. Mô phỏng kỹ thuật. Engaging. Hấp dẫn, thú vị. Dig deeper into. Có nghĩa là tìm hiểu sâu hơn, đầu sâu hơn về một lĩnh vực nào đó. So the second paragraph will be translated into Vietnamese like that. Thứ hai là nó cung cấp trải nghiệm tương tác tốt hơn trong quá trình học tập và giảng dạy. Với sự ra đời của điện thoại di động, máy tính bảng và máy tính, học sinh giờ đây có thể làm một việc mà lẽ ra từ lâu các em đã có thể làm và học một cách chủ động và hiệu quả. Lần đầu tiên, sinh viên có thể tiếp cận một chủ đề, một đơn vị giảng dạy một cách nhiệt tình nhờ các ứng dụng video, mô phỏng kỹ thuật và sách kỹ thuật số, giúp cho quá trình học tập trở nên hấp dẫn hơn nhiều. Hơn nữa, có cơ hội tìm hiểu sâu về một lĩnh vực mà họ quan tâm, cho phép họ có khả năng nhận ra sở thích và tài năng của mình, và thậm chí là có thể là nghề nghiệp trong tương lai của họ. Okay, the next one. Provides access to an unlimited amount of current information and data from a variety of sources. In addition to the fact that students approach learning with more enthusiasm and productivity, they also have the opportunity to access
the most current topics and research, which is something their ancestors could only dream about. Instead of going from library to library, dragging a pile of books with them, there are just a few clicks and well-defined queries away from assessing information can give them additional insight to the topics they are covering at school. So this practice not only enables students to have modern education, but also teaches them how to approach the search of information and read complex professional literature. Okay, so following new words in this paragraph includes productivity, that means là tính hiệu quả, năng suất. The write a pile of books, that means kéo theo một đống sách. Well-defined queries, that means những truy vấn đã được xác định, được định nghĩa một cách rõ ràng. Give them additional insight into, cung cấp cho cái nhìn sâu sắc hơn về vấn đề gì. So the second paragraph, you can move so that I can see the title of the second point. I cannot see that. Here. Move upward. Okay. Provide access, cung cấp quyền truy cập vào một lượng thông tin dữ liệu hiện tại không giới hạn từ nhiều nguồn khác nhau. Ngoài thực tế là sinh viên tiếp cận việc học với sự nhiệt tình và năng suất hơn, họ còn có cơ hội tiếp cận các chủ đề và nghiên cứu mới nhất, điều mà tổ tiên của họ chỉ có thể mơ ước. Thay vì đi từ thư viện này sang thư viện khác, kéo theo một đống sách, họ chỉ cần một vài cú nhấp chuột và truy vấn được xác định rõ ràng là có thể truy cập thông tin, có thể cung cấp cho họ cái nhìn sâu sắc hơn về các chủ đề mà họ đang học ở trường. Vì vậy, thực tiễn này không chỉ giúp sinh viên có được một nền giáo dục hiện đại mà còn dạy cho họ cách tiếp cận với việc tìm kiếm thông tin và đọc các tài liệu chuyên môn phức tạp. Okay. Teaches them digital literacy. We all know young people cannot acquire the level of skill demanded by today's corporate world in computer science classes, but implemented technology as an integral part of education. Students are given the opportunity to keep up with learning trends and acquire technological and digital skills that are highly sought after in the 21st century. This form of learning is most helpful for students who don't have access to modern technology at home, which can also potentially reduce the social gap between digitally and illiterate people. Okay, so what does it mean, digital literacy? That means kiến thức kỹ thuật số, and an integral part of education. That means một phần không thể thiếu, một phần không thể tách rời của giáo dục. Digitally literate and illiterate people. That means những người sành công nghệ và những người mù công nghệ. And then this paragraph will be translated into Vietnamese. Tiếp theo, ưu điểm của technology trong giáo dục đó là teach them digital literacy, dạy họ kiến thức kỹ thuật số. Tất cả chúng ta đều biết rằng những người trẻ tuổi không thể đạt được trình độ kỹ năng theo yêu cầu của thế giới doanh nghiệp ngày nay trong các lớp học về khoa học máy tính. Bằng cách sử dụng công nghệ như một phần không thể thiếu của giáo dục, học sinh có cơ hội bắt kịp xu hướng học tập và có các kỹ năng công nghệ kỹ thuật số được săn đón nhiều trong thế kỷ thứ 21. Hình thức học tập này là hữu ích nhất cho những sinh viên không được tiếp cận với công nghệ hiện đại ở nhà. Điều này cũng có thể làm giảm khoảng cách xã hội giữa những người rành công nghệ và những người mù công nghệ. Okay, the next one. It reduces educational costs. With the introduction of technology in education, resources have become more accessible.
which resulted in declining tuition fees, the need of books and the price, as well as reduced need for school supplies. The introduction of e-books have made things easier for low-income families and help students to approach learning on equal terms with their peers without parental pressure and high performance arising from large investments into their child's education. In addition, another positive side effect of using ebooks in education is that the fact they indirectly contribute to the reduction of deforestation, which is one of the major environmental problems. Okay, so accessible, that means dễ tiếp cận hơn. Declining tuition fee, giảm chi phí về học phí. Low income family, những gia đình có thu nhập thấp. Parental pressure, áp lực của bố mẹ. Deforestation, nạn phá rừng. And then this paragraph will be translated into Vietnamese. Cái lợi ích tiếp theo của sử dụng công nghệ trong giáo dục đó là reduce educational cost, là giảm chi phí giáo dục. Với sự ra đời của công nghệ trong giáo dục, các nguồn tài nguyên trở nên dễ tiếp cận hơn, dẫn đến học phí giảm, nhu cầu về sách và giá của chúng cũng như nhu cầu về đồ dùng học tập cũng giảm. Sự ra đời của sách điện tử đã giúp mọi thứ trở nên dễ dàng hơn đối với các gia đình có thu nhập thấp và giúp học sinh tiếp cận việc học bình đẳng với các bạn cùng lứa tuổi mà không phải chịu áp lực của cha mẹ để đạt được hiệu suất cao do các khoản đầu tư lớn vào giáo dục con cái của họ. Ngoài ra, một tác dụng phụ mang tính tích cực khác của việc sử dụng sách điện tử trong giáo dục là giúp gián tiếp góp phần giảm nạn phá rừng, một trong những vấn đề rất lớn của môi trường. Okay. The next one. Provides insight into student performance thanks to metrics. In the past, teachers had to spend considerable time evaluating the overall academic performance of each student, which proved to be impractical, especially in large classes with over 20 students, not mid school, okay? Unfortunately, many students never succeed in correcting the wrong steps in learning that can help improve their performance and potentially discover the talents of affinities. Okay. Lợi ích thứ ba đó là cung cấp thông tin chi tiết tốt hơn về hiệu suất của học sinh nhờ các chỉ số. And in this paragraph we have overall academic performance, tức là kết quả học tập nói chung. Improve their performance, cải thiện thành tích học tập. And talent of affinity, that means cái tài năng hiểu biết của họ. Như vậy ở đoạn này thì sẽ nói về cái ưu điểm tiếp theo là cung cấp thông tin chi tiết tốt hơn về cái hiệu suất của học sinh nhờ các chỉ số. Trước đây, giáo viên phải dành nhiều thời gian để đánh giá kết quả học tập chung của từng học sinh. Điều này chứng tỏ rằng nó rất là thiếu thực tế, impractical. Đặc biệt là ở những lớp học đông với trên 20 học sinh. Thật không may, nhiều học sinh không bao giờ thành công trong việc sửa chữa những bước sai lầm trong học tập để có thể giúp họ cải thiện thành tích của mình và có khả năng khám phá tài năng của họ. Okay, come on. We're gonna break the second part, okay? However, the introduction of digital technologies and the internet in classrooms, a teacher's job of analyzing student performance, providing guidelines and advice to has become much easier, which is a win-win situation for both for teachers and students. Specifically,
thanks to platforms that collect data on student performance in class, tests, and assignments. Teachers have clear insight to the areas students struggle with or excel at. Moreover, teachers are now able to modify lessons based on insights into the performance of individual students or a class as a whole. Okay, so in this paragraph we have a win-win situation. That means tình huống đôi bên cùng có lợi. And we have a platform, that means nền tảng, have a clear insight into là nghiên cứu sâu hơn, hiểu biết hơn về lĩnh vực gì. Ok. Tuy nhiên, với sự ra đời của công nghệ, kỹ thuật số và Internet trong lớp học, công việc của giáo viên trong việc phân tích kết quả học tập của học sinh và đưa ra hướng dẫn cũng như những lời khuyên đã trở nên ngày càng dễ dàng hơn nhiều. Đó là đôi bên cùng có lợi cho cả giáo viên và học sinh. Cụ thể, nhờ nền tảng thu thập dữ liệu về kết quả học tập của học sinh trong lớp, các bài kiểm tra và bài tập, giáo viên có thể có cái nhìn sâu sắc rõ ràng hơn về các lĩnh vực học sinh gặp phải khó khăn hoặc là vượt trội. Hơn nữa, giờ đây giáo viên có thể sửa đổi các bài học dựa trên những hiểu biết sâu sắc về thành tích của từng học sinh hoặc là của toàn bộ lớp học. Yeah. They can choose between real-time learning or learning at their own pace. Technology in education has allowed its students to gain control over their learning, but it also provided flexibility to teachers in transferring knowledge to students. Namely, this practice is only possible in schools support hybrid or blended learning. That is for example, a combination of synchronous real-time learning and asynchronous learning, where students should listen to the lecture when they choose. Okay, so we have a gain control. Okay. Gain control. Okay, I translate. Gain control over their learning. Có nghĩa là kiểm soát được cái việc học tập. Hybrid or blended learning. That means cái việc học tập kết hợp. Synchronous real-time learning là học tập đồng bộ. And asynchronous learning that means học tập không đồng bộ. Vậy cái lợi ích tiếp theo có nghĩa là they can choose between real-time learning or learning at their own pace. That means họ có thể lựa chọn giữa học trong thời gian thực hoặc là học theo tốc độ của mình. Công nghệ trong giáo dục cho phép học sinh kiểm soát được việc học của mình, nhưng nó cũng mang lại sự linh hoạt cho giáo viên trong việc truyền đạt kiến thức cho học sinh. Cụ thể là phương pháp này chỉ có thể thực hiện được ở các trường hỗ trợ học tập kết hợp, tức là kết hợp giữa học tập đồng bộ trong thời gian thực và học tập không đồng bộ, nơi học sinh có thể nghe bài giảng của họ, bài giảng khi mà họ lựa chọn. Listening to a teacher giving a lesson in real life provides students with stronger sense of belonging and allows them to socialize with their peers, same as face-to-face interaction with the teacher. On the other hand, more independent students who are confident in their own time management and commitment management skills can learn whatever they feel like. Okay. Strong sense of belonging, that means cảm giác thân thuộc. Socialize with their peers, that means hòa nhập với bạn cùng lứa. Face-to-face interaction, tương tác trực tiếp. Time management and commitment management skill, kỹ năng quản lý thời gian và quản lý cam kết của bản thân. Okay, so we can translate into Vietnamese. Việc lắng nghe giáo viên giảng bài trong thời gian thực mang lại cho học sinh cảm giác thân thuộc hơn và cho phép họ hòa nhập với các bạn bè cùng trang lứa, giống như tương tác trực tiếp với giáo viên. Mặt khác, những sinh viên độc lập hơn, tự tin vào kỹ năng quản lý thời gian
và quản lý cam kết của bản thân, có thể học bất cứ lúc nào họ cảm thấy thích. Okay, let's come to an end of the presentation about the advantages of technology on education. And it's time to say goodbye to all of you. And also remember to use our Google Classroom, Learning. Why? Because this type of learning is very good. So please go into this link, and also we also give you homework and also some material so that you could remember what we did on the video. We will always say the word YouTube review so that you know that it's a review whenever we post a new material. Some homeworks could help you to improve your English, to improve yourself. And we're gonna choose some good ideas. But sometimes we could choose some ideas that we don't know yet. Like finding the main idea, we cannot say it. You have to solve it by your own. So remember to type the class code. This is the class code. So remember to type the class code DHYYQUQA to enter our classroom and learn some English. Bye-bye. And thank you. And remember to subscribe and like this channel. Also, share this channel to our friends and family so they can learn IELTS with you. Love you. And we have to say goodbye.